I'm glad to see everyone again, and I'm very excited to work together with you. Và tôi cũng rất là vui mừng mà được có cơ hội được làm việc cũng như gặp các bạn lần nữa. So I want to make a commitment with you as long as you make a commitment with me. Yeah, và tôi cũng muốn cam kết với các bạn khi mà tôi nhìn thấy cái sự cam kết của các bạn đối với tôi. I will teach you everything I know, but you have to teach me how to speak tiếng Việt. Tôi dạy các bạn tất cả những cái điều mà tôi biết, nhưng mà các bạn thì hãy dạy lại tôi tiếng Việt nhé. Okay. Okay, so Moon, you're okay, perfect. You're recording, right? Yeah. Okay. So first, I want to have an idea of your experience in network marketing. Yeah. Okay, about myself. Just for everyone. Okay. I want to know everyone's experience in network marketing. How many of you have learned network marketing, the education for at least 1 year? But raise your hand. Okay. Tôi muốn hỏi một chút về cái kinh nghiệm ở trong cái ngành MLM của các bạn. Ở đây thì trong số các bạn thì đã có ai có kinh nghiệm làm MLM network marketing trong ít nhất 1 năm? Có thể giơ tay lên rồi. Tối thiểu 1 năm. Okay. How many of you you're brand new to network marketing? Bao nhiêu trong số các bạn là mới tinh trong ngành network marketing? Okay. Okay, chào em, right? Okay, good. So first, let me share with you my experience and my background, and then I will share with you how I believe the way to do business has changed, and if you don't change, you will be left behind. Okay. Điều đầu tiên thì tôi muốn chia sẻ với các bạn về cái kinh nghiệm của tôi, và bây giờ thì mọi thứ nó thay đổi rất là nhiều, thế giới thay đổi, và nếu mà các bạn không thay đổi thì các bạn sẽ bị bỏ lại phía sau. Okay, so I actually, as you know, I am married for 11 years. I have 2 kids, and I actually met my wife through network marketing. Tôi đã kết hôn được 11 năm rồi, có 2 đứa con, và thực sự là tôi gặp được người bạn đời của mình trong ngành network marketing. Yeah. And actually, we started our career actually 19 years ago. Và chúng tôi đã bắt đầu cái sự nghiệp của mình là 19 năm trước đây. So when I first started working in the industry, I actually started with a company that sold insurance. It's a local company here in the USA. Yeah. Và khi mà công việc đầu tiên tôi bắt đầu là với một cái công ty mà bán áo phông, và đấy là một công ty nội địa ở tại Mỹ. And in 19 years ago, you didn't have Zoom like this. 19 năm trước đây thì chúng ta không có Zoom như thế này. And the idea of building internationally, most people don't do it. They just focus on building locally. Và cái ý tưởng về cái việc mà xây dựng một đội nhóm quốc tế thì hầu như là không có ai làm điều đó cả. Họ chỉ tập trung vào xây dựng ở tại địa phương thôi. Everyone wants to build internationally, but no one really knew how to do it because you would have to travel everywhere constantly, sacrificing time away from your children, time away from your family, spending a lot of money, and most people couldn't do that because it was too hard. Ok, và mọi người thì có cái ý tưởng về việc xây dựng một công việc kinh doanh quốc tế, nhưng mà lại rất ít người có khả năng có thể thực hiện làm được cái điều đó trở thành sự thật. Bởi vì là phải dùng rất là nhiều thời gian, phải hy sinh rất là nhiều thời gian và tiền bạc, thời gian bên gia đình hay là con cái, và phải dành rất là nhiều tiền để di chuyển từ nơi này ra nơi khác, nên là rất là ít người làm được điều đó. So how did we start building our business? By doing what you probably are used to. We did every week, we had a weekly meeting. Every week we had a weekly training. We would dress up, wear a suit and a tie, and we would always sit on the edge of our seat. We would take notes. We would raise our hand. We would laugh at all the jokes. Yeah, và thời điểm đó thì chúng tôi quen với cái việc là hàng tuần thì phải gặp gỡ nhau đến những cái buổi chương trình sự kiện, phải mặc vest, rồi giao lưu với nhau. And then we would show up every single week
every single training. Every month there was always a big training where everyone would come. You would make sure you give people water. You would shake people's hand. You would make sure people have a seat in the front row, right? This is what we're all used to. Và đó các bạn thường là nhìn thấy mọi người gặp nhau trực tiếp và nhìn thấy mọi người xếp hàng lại với nhau, và đấy là những cái điều mà sẽ quen thuộc, đúng không? And then we also did in-home parties. So we would actually go to people's house. We would do the presentation. We would eat people's food, you know, right? Or we would go to a coffee shop. We would buy people coffee. We would do the presentation. Hay là chúng ta đến các cái quán cà phê, mời mọi người cà phê và có những cái giao lưu trực tiếp như vậy. So this was very, very normal. And we always, we did this for 9 years. Và chúng tôi đã làm cái cách như vậy trong vòng 9 năm. And in that company, we built a team of almost 30,000 people. No internet, no internet or no Zoom. Và thời điểm đó thì không có internet hay không có Zoom. Yep. And then we had a team of 30,000 people. Và chúng tôi có một đội nhóm khoảng 13,000. 30,000, 30,000. 30,000 thành viên. Yep. And everyone was in California, where we live. Và ở thời điểm đó thì nó đều diễn ra ở tại California, thành phố mà nơi chúng tôi sinh sống. Then after that, Vân and myself, we realized that we don't like selling insurance. So we decided we want to go international. So we looked for a product. So we found a skincare company. So then we jumped into skincare. Và thời điểm đó thì đến lúc mà tôi và Vân cảm thấy rằng là chúng tôi không muốn bán áo phông nữa, và chúng tôi muốn tìm một cái sản phẩm nào đó phù hợp hơn, và chúng tôi đã chuyển sang kinh doanh với một công ty về mỹ phẩm. Okay. And so in that company, they started introducing Facebook, and in the world, we started learning about Facebook, and we started learning about Skype and meeting people through Skype. Và thời điểm đó thì bắt đầu là Facebook được hình thành, và chúng tôi được học cách làm Facebook và cũng như là Skype. Và thời điểm đó thì chúng tôi bắt đầu biết đến Skype và Facebook. But people didn't use Skype a lot because they not used to the technology. It's very different. But we did talk to people on Facebook. We use Facebook to remember people, right? We go on Facebook, Chang or Gwen. So we would write their name down. It was easy for us to organize our list more because our list is on Facebook. Và ở thời điểm đó thì mọi người không chưa quen với việc dùng Skype lắm, nên là chúng tôi dùng Facebook nhiều hơn, và nó dễ dàng trong việc là nhớ mặt mọi người và kết nối với mọi người thông qua Facebook. So then we were able to build a international team, international team, and then we went into World Global Network because we wanted to go everywhere in the world, right? So we found World Global Network and we started building there. Và chúng tôi bắt đầu có thể xây dựng được một đội nhóm quốc tế khá là ok, và rồi chúng tôi tìm được công ty World Global Network bởi vì chúng tôi muốn xây dựng ở khắp nơi trên thế giới. Chính vì thế mà chúng tôi làm một công ty là World Global Network. So in the skincare company, we did talk to people on Facebook a lot and to get people's phone number, but we still were doing in-home meetings, and then we're still doing weekly meetings. Ở công ty mỹ phẩm trước thì chúng tôi có nói chuyện và xin số điện thoại của mọi người, làm quen mọi người ở trên Facebook rất là nhiều, nhưng mà chúng tôi vẫn tổ chức các cái buổi home meeting cũng như là các cái buổi gặp gỡ nhau hàng tuần. But then in world, Zoom was becoming very big, so we started using Zoom. Và ở tại World thì cái việc làm Zoom bắt đầu rất là phát triển và trở nên rất là lớn, và chúng tôi bắt đầu là sử dụng Zoom. But in Zoom, we constantly have to do the presentation all the time. We kept on doing it, and if we stopped doing it,
people would stop seeing the presentation still. Yeah. Và lúc đầu cái giai đoạn đầu tiên làm Zoom thì chúng tôi liên tục làm những cái buổi chia sẻ thuyết trình ở trên Zoom, ở trên online và liên tục làm như vậy. And then the problem is that when you're doing so much technology and you're not meeting people, then what ends up happening is that people quit very fast because there's no emotional connection, because the business that we're in it's called relationship marketing, where you build relationship and then people stay because of relationship, not because of the money. So if we're doing too many meetings without meeting people in person, people will quit very fast. Và thời điểm đó chúng tôi tập trung làm online, nhưng mà lại phát hiện ra một cái vấn đề rằng là khi mà làm online hoàn toàn như vậy thì mọi người bỏ cuộc rất là dễ dàng, bởi vì chúng ta đang ở trong một cái ngành công việc, cái kinh doanh đó là liên quan đến mối quan hệ, và vẫn cần có cái sự giao tiếp trực tiếp giữa con người với con người để có thể tạo ra được cái mối quan hệ, và mọi người ở lại là vì mối quan hệ chứ không phải là vì tiền. So Vân and myself, we started researching more on how you can have the best of both worlds, because now technology is everywhere now, but we've learned from our mistakes. So how can you meet people together, but you still use technology to build a team really fast? And we think we figured it out. Okay. Chúng tôi vì thế mà tôi và Vân thì tìm cách để có thể làm sao để có thể tối ưu hóa, cũng là đạt cái công việc kinh doanh có hiệu quả hơn, làm sao để mà vẫn có cái sự tương tác giữa con người với con người, xây dựng mối quan hệ một cách tốt hơn, mà trong khi chúng tôi vẫn có thể sử dụng công nghệ để có thể là tăng cái tốc độ cũng như là tăng cái quy mô của công việc lên. So after World, I got involved with one other company, and this company I wanted to test this strategy that I'm telling you about, and we did it. And I never did any presentation, not one. I only did one presentation to record. And then once I did it, within 1 year, we made over $350,000 US without doing any presentation at all. Ok. Và khi mà chúng tôi sau Vua thì chúng tôi có làm một công ty khác, và tôi muốn thử cái chiến lược mới và áp dụng cái chiến lược mới. Và khi mà tôi đã sử dụng cái chiến lược này thì chỉ trong vòng 1 năm đó, tôi làm duy nhất có một bài thuyết trình, và bài thuyết trình đó tôi record, tôi ghi âm lại nó và dùng đi dùng lại, và đến cuối năm thì tôi có một cái thu nhập là $250,000 chỉ với cái việc đó, tiết kiệm công sức rất là nhiều. Okay, so I want you to pay attention when I share with you this part of the training, because if you understand it, you will build a very big team. Và chính vì thế mà tôi muốn các bạn tập trung học tập cái chiến lược, cái cách mà tôi sẽ chia sẻ cho các bạn sau đây. Bởi vì là nếu mà các bạn hiểu được cái điều này và các bạn áp dụng, ứng dụng và làm được nó, thì các bạn có thể giúp các bạn xây dựng được một đội nhóm rất là lớn mạnh. Okay. So I'm going to show you the Facebook so that way you can have a visual. Ok, và tôi muốn show các bạn về cái Facebook, chính vì thế mà các bạn có thể nhìn thấy. Okay, so first, this is your group. I'm sure that everyone is invited into this group. Yeah. Đây là cái nhóm Facebook các bạn đã tạo được ra, và tôi cũng muốn show cho các bạn nhìn thấy một cái nhóm mà tất cả các bạn ở đây đã được mời vào đây rồi. Okay. This is a work in progress. I know there's a lot of videos that has not been uploaded yet, but there will be a lot of videos that will be uploaded to this group. Tôi biết rằng là cái nhóm này thì vẫn đang trong quá trình được hoàn thiện. Thực ra thì còn rất là nhiều những cái video cần thiết cần được upload lên đây, nhưng mà nó sẽ sớm được up lên cho các bạn. So the system that I'm going to teach you, it's called ATM, okay, which like the ATM machine. Và cái system mà tôi đào tạo cho các bạn sau đây thì có tên gọi là ATM system. Nó giống như là cái máy ATM ấy, cái máy rút tiền ấy. Yeah. So
A stands for add, like you add them to the group. Ờ, T stands for tag, meaning when you type someone's name down, like for example, right here in the comment, let's say I want to tag Moon, right? yes, I can type your name down right here, and then your name would show up right here. That's a tag. yes. And then M stands for message. So I will follow up with you with a message. Ok, ATM. ATM nó là viết tắt của ba từ, đó là add, đó là thêm vào, đó là tag, đó là gắn vào, và thứ ba là message là gửi tin nhắn. Yep. So the reason why this system is very powerful is because it's really easy to understand. Yeah. Lý do vì sao mà cái hệ thống này nó phát triển rất là mạnh mẽ, bởi vì nó rất là đơn giản và dễ hiểu. I'll show you the English one that we just started only 1 month ago, and there's over 2,000 members in it. Và tôi muốn show cho các bạn là cái group của chúng tôi mới bắt đầu nó khoảng 1 tháng trước, và hiện nay đã có 2.000 thành viên rồi. Yeah. And the way how this system works is this first post right here. Oh, xin lỗi. Đấy, xíu. Okay, so this first post right here, it's pinned. And what I mean by it's pinned, meaning like the first thing that anyone sees is this post in the front. It never changes. This is the first post that anybody that opens up this group, they see this page, and I'll explain to you what it is. Và khi mà mọi người bắt đầu vào cái nhóm này thì đây là cái tin nhắn rất là quan trọng nhất. Đây là cái tin nhắn chào mừng, và nó được pin, tức là nó được ghim ở trên đầu của trang, và để là một tin nhắn rất là quan trọng và bất kỳ ai cũng cần phải đọc nó. So this is what it says. It says welcome. They get welcome to the group, and then it says please learn about Bydzyne. So if they click on this link, there is a short 5-minute video on why Bydzyne. Then this says, go ahead. Go. Okay. Và nó nói về là chào mừng đến với cái nhóm này, và đây là những cái lý do vì sao mà bạn nên tìm hiểu về Bydzyne. Ở bên này thì chúng tôi có một cái video ngắn về cái Bydzyne ở phía trên này khoảng 5 phút, giới thiệu lý do là tại sao lại lựa chọn là Bydzyne. And then this right here says, will this business fit into my life? How will I launch into success? And this explains about how this company can help them change their life. This video is only 5 minutes, talks about the compensation plan. Okay. Sau đó thì là cái cơ hội kinh doanh này thì có phù hợp với cuộc sống của bạn không, và làm sao để tôi có thể bắt đầu và thành công. Thì ở đây chúng tôi có những cái video rơi vào khoảng 5 phút về cái cách mà làm việc của Bydzyne, và cũng như là có 5 phút ngắn gọn về sơ đồ trả thưởng ở đây. This next video right here says how can I use this group to help create freedom for others, which is teaching them the ATM system to duplicate. Ok, cái video thứ ba là làm thế nào để tôi có thể sử dụng cái nhóm này để giúp tôi tạo ra cái sự tự do và giúp đỡ những người khác. Và ở đây chúng tôi có một cái video để hướng dẫn họ hướng dẫn sử dụng cái hệ thống ATM system. And then the last 2 videos is our business overview. So it's the webinar with Vân, Nhất Toàn, going over the presentation in the webinar. It's recorded. And then meet the owners. So Sophia Wong, Henry Mars, Nat, Chanita, Chad, Natita, ở đây, right? So this is a short video on them as well. Ok, thế cái mục tiếp theo đó là những cái tổng quan về cơ hội kinh doanh với Toàn và Vân. Sau đấy thì là có một cái short về cái thuyết trình mà chúng tôi làm thông qua là cái bài thuyết trình mà chúng tôi làm được ghi lại, và cũng như là gặp những cái người chủ công ty của chúng tôi ở đây thì có Sophia Kong, Henry Mas hay là Nat Chanida. Perfect. And then right here it just says the rules, right? That means this rule is anyone that is invited belongs to the person. No one steal anybody. So this just tells them that if someone gets cross-recruited, they will be kicked out and they will be terminated from the company for stealing.
This Yeah. is just how the rules. Yeah. Đây là những cái nguyên tắc và những cái luật lệ ở trong nhóm này. Thì cái nguyên tắc luật lệ đầu tiên là đó là không được lấy người của nhau. Và những ai mà lấy người hoặc là xâm nhập người của nhóm khác thì sẽ bị công ty là cắt mã số. Okay. So if I want, remember, I just want you to see this post was done May 8th, not even 30 days ago. 20 ngày, right? And right now, các bạn thấy một điều rằng là cái nhóm này được tạo ra còn chưa được một tháng, khoảng 20 ngày. This post already have 665 comments already. Thì riêng cái post này đã có 665 comment. So the way how Facebook and social media work, this is called social proof. When they see that there's a lot of people making comment, the natural person will think, wow, how come so many comment? Maybe I need to read this post. So it makes them like fear of loss, or they're scared, right? Like they need to, maybe they're missing something. So it makes them want to read the post and watch the video. Okay. Cái điều này nó có tác dụng gì? Nó sẽ tạo ra một cái, nó giống như là cái chứng minh về cái hiệu quả về đám đông. Tức là khi mà người ta nhìn thấy một cái comment, một khách hàng hay là một ai đó được tag vào đây, họ nhìn thấy là tại sao cái post này nó lại nhiều comment như thế, họ sẽ có một cái cảm giác là cảm giác sợ mất mát, hoặc là cảm giác sẽ bỏ lỡ một cái điều gì đấy, và khiến cho họ sẽ đọc cái tin nhắn này, họ sẽ xem những cái video này. Okay. So you can see everyone here say the same thing. It says, Kathy, start here, go in order. Braxton, start here. Samantha, start here. James, start here. You notice that everyone is trained. Everyone is following a system. Các bạn có thể nhìn thấy rằng là ở đây cái nội dung tin nhắn nó khá là giống nhau, tag tên một ai đó xong bảo họ là bắt đầu từ đây, hay là lần lượt follow theo cái này nhé. Cái điều này là bởi vì tất cả những người ở đây họ đã được đào tạo và được hướng dẫn làm điều tương tự. Okay. So here's the thing that I really like about this. Đây là một điểm mà tôi rất là thích. When I tag someone, right? Let's say I add Moon to the group, right? Yeah. After I add Moon, khi mà tôi tag một ai đó vào trong cái tin nhắn này, ví dụ như là tôi tag Moon. Sorry. Yeah. Okay. And then, so once I press enter, và then khi mà tôi nhấn enter, all 650 of these people, they will get a notification right here. The little bell will say, oh, someone, there will be a notification that said that will say, oh, someone just made a comment on the video that you were tagged in. Đây là điều mà tôi thấy hay nhất, đó là khi mà tôi tag một người, tôi vừa tag Moon ở đây, thì 665 cái người ở trên cái comment này, họ sẽ nhận được một cái tin nhắn thông báo nhỏ ở cái chuông này rằng là có một ai đó vừa được tag vào cái video mà bạn được gắn thẻ chẳng hạn. But here's the best part. Every day, a new person is getting added to the group and they're being tagged to the same video. And if a person have not watched the video yet, they will get notifications every single day until they decide to leave the group. Tức là điều hay nhất đó là họ hàng ngày đều có những cái post mới, những người được tag mới họ cũng được tag vào, và nếu mà người ta chưa xem video, người ta chưa đọc cái post mà các bạn tag vào, thì họ sẽ được nhận thông báo hàng ngày cho đến khi mà họ phải quyết định mở cái thông báo đấy ra, hoặc là họ rời nhóm đi. Yep. So this is like the first post. But some people they don't pay attention, and they don't even want to read this. When I follow up with them and they don't watch it, then it's okay. I can ask them, hey, what do you like more? Do you like to make money more, or you want to see what our product is? So they say, oh, I want to learn more about the business. Then there is another presentation. This is another woman
that does a presentation. So I just find another video, okay, in the group. It's the same presentation, but done by someone different. So then I go, Moon, oops, let me go this. I go, Moon, watch this one instead. Maybe like Moon didn't want to read the post. Yaiwa, right? Too long. She's too lazy. But I will look for a different video, and then I will find one that's good for her. And then I will say, oh, you didn't read it? Don't worry. I will watch this one instead. Then I will tag her to another video. Ok, ví dụ có những trường hợp như là tôi tag Moon vào cái tin nhắn đấy rồi, nhưng mà Moon rất là lười, Moon không có đọc, hay là Moon chưa đọc, thì tôi có hỏi lại Moon là Moon, vậy thì là bạn muốn quan tâm nhiều hơn về sản phẩm hay là quan tâm nhiều hơn về công việc kinh doanh. Giả sử là Moon là khách hàng, Moon bảo là tôi muốn quan tâm tìm hiểu nhiều hơn về công việc kinh doanh, và cô ấy không hề xem các cái video ở cái tin nhắn chào mừng. Thế thì tôi sẽ đi tìm một cái video khác. Ví dụ ở đây có một cái video về một chị, người phụ nữ đây, chị cũng làm về cái bài thuyết trình như là một người khác, thì tôi sẽ tag Moon vào cái video này, và tôi sẽ bảo Moon là bạn hãy xem cái này đi thay vì là cái tin nhắn kia, ví dụ như vậy. Yep. And then let's say, for example, maybe Moon, after Moon watches the video and she said, wow, I really, really love the travel. I have so many questions. So instead of me answering her question, I look for the travel post and I go, Moon. I just type Moon. Oh, sorry. All right, I just put hang, right? It's easier. Yeah. Moon. This should answer your travel questions. Ví dụ mà sau khi là Moon tìm hiểu thì Moon là tôi rất là quan tâm đến cái du lịch, tôi không biết là tôi muốn tìm hiểu thêm về cái vấn đề du lịch chẳng hạn. Thay vì tôi là người trực tiếp trả lời những cái câu hỏi này của cô ấy, thì tôi lại lên trên nhóm, tôi tìm một cái video hay một cái bài post nào liên quan đến du lịch và tôi tag Moon vào cái phần đấy, và tôi nhắn tin như này là Moon, cái video này có thể sẽ trả lời được câu hỏi của bạn đấy. Yep. And then okay, so then let's say, for example, someone said, someone have questions about, oh, what kit should I get? Should I get the founder's kit? Should I get the kit by design? Which one should I get? So then instead of me answering the question, I can always say, Moon, watch this one, right? Yeah. Hay là có những người họ băn khoăn về việc là cái gói nào tôi nên vào, cái kit nào tôi nên vào và cái nào là phù hợp nhất với tôi. Thế thay vì là tôi là người trực tiếp đi trả lời những cái câu hỏi này, tôi lại đi tìm cái bài post này và tôi tag Moon vào đây. So if the reason why I really love this is because you don't have to know all the answers. You don't have to know all the answers. You just need to know where to find the answer, and then you just add them, and then you tag them to the video. Yeah, điều mà tôi rất thích ở đây đó là bạn không cần phải biết câu trả lời của tất cả các câu hỏi. Điều bạn cần biết chỉ là biết câu trả lời ở đâu, và sau đó thì mời họ vào nhóm, tag họ vào những cái video cần thiết. See, if someone says, oh, I want to know if the product is really good, what does it look like, or how does it feel? Well, Natita, she's actually demonstrating the product. So instead of me trying to convince them if the product is good or not, I can just tag them to this video and then have them watch the product demonstration themselves. Yeah. Thế có những người rằng tôi muốn trải nghiệm sản phẩm nó trông như thế nào, nó cảm giác ra sao. Thế thì ở đây thì có một cái video về Natita đang demo sản phẩm, đang thử sản phẩm. Thế thì tôi chỉ việc là tag họ vào đây và họ sẽ nhìn được cái điều này. Okay, so it's very easy, right? All you have to do is add them to the group, and this is how you add them. You can invite them right here. Just type in, let's say, I'm gonna invite Jung, right? Or let's see, Jung. Oh, right here. Yes. Let's say I invite him. Ví dụ tôi he's already a member, right? If I invite him, I can invite him like this. But my favorite way to invite him is through my phone.
So Yeah, let me show you có how to thể do tôi it. mời từ đây, nhưng mà cái cách mà tôi thích trong việc mời mọi người thì đó là tôi sử dụng cái điện thoại của tôi. Let me see. Okay. Let me show you through my screen share. Almost done, okay? Okay. Sorry, guys, you. Okay, careful, okay? Share screen. Xin lỗi đại xíu. Give me 1 second. Yes. Chờ tôi một chút xíu nhé. I don't know why it's not connecting. I see. Do you see my screen yet or not yet? Not yet. Okay. Okay, do you see it now? Yes, already. Okay. Nhìn thấy màn hình điện thoại của tôi không? Yeah. Okay. So my favorite way is I click in the group. Cách ưa thích của tôi đó là tôi chạm vào, tôi vào cái nhóm đấy. Chết cha rồi. Đợi xíu. Không biết tại sao nó không có connect. Okay, no. It's for some reason it's like stuck. Oh, I don't think I can show it. Yeah, so it's okay. So let me show you like from the computer. Actually, I think I can show now. Let me see. So I see. I think it's gonna work now. I have to be very quick. Oh no, not gonna work. All right, I'll just show you from the computer. Xin lỗi. Lỡ đây sau cho các bạn từ máy tính của tôi vậy. Okay. Well, from usually what you can do is I like to grab the actual let me see here. If I go share, let me see here. I usually don't like doing it from here. Like what you can do is you can grab the address bar, and I like to send this address on the top. I like to send it to someone privately. Let's say, for example, I want to send it to Moon. Yeah. So, thường thì tôi không add trực tiếp, mà thường thì tôi sẽ lấy cái đường link của nó ở cái phần địa chỉ ở đây, và sau đấy thì tôi copy cái đường link đấy, tôi gửi cho Moon như thế này. So the reason why I like setting my prospects the link like this is because if you invite them through here, if they don't see it, then it could get stuck, and it's very confusing. Lý do mà tôi không add trực tiếp bởi vì là có thể là nó sẽ hiện vào thông báo của họ,
có thể họ không quan tâm hoặc họ không để ý thì chúng ta sẽ bị mắc kẹt ở đấy. Chính vì vậy mà tôi lấy cái link địa chỉ và tôi gửi trực tiếp inbox cho họ. Exactly. So when you send someone a link like this, they actually see it, and when they receive it, it will say join group. They can click on join group, and they're automatically joining in. Và khi mà họ nhìn thấy cái tin nhắn này, họ click vào cái địa chỉ của nhóm này và nó sẽ có một cái là tham gia nhóm và họ sẽ tự động họ tham gia nhóm. So once they're in, then you basically find the post that you want, and then you tag them to the video, and that's it. Và khi mà họ đã tham gia vào nhóm rồi, bạn có thể tag họ vào những cái video mà cần thiết. Now, the part that I think people don't do is they don't send a follow-up message after they tag them to the video. Có một cái điều nó sẽ không đạt được hiệu quả khi mà người ta không follow up, tức là không gửi một cái tin nhắn chăm sóc sau khi mà đã tag họ. So what I mean by follow up, it's really easy to follow with people. You can use you can use Messenger, Facebook Messenger to do it. Yeah. Việc mà follow up ở đây thì cũng khá là đơn giản. Bạn có thể dùng Messenger để có thể gửi cho họ. So if you notice on my phone, on Messenger, do you notice that there's a little microphone right there? Các bạn có thể nhìn thấy rằng là đây là trên màn hình điện thoại của tôi có một cái mic nhỏ ở đây. So instead of me calling people all the time and dialing people's phone number and calling them, I just send them an audio message using this microphone. Yeah, và thay vì là gọi điện trực tiếp cho người đó thì tôi chỉ cần là gửi cho họ một cái tin nhắn thoại. So let's say I want to send Moon a follow-up message. This is all I say. Hi Moon, I just tagged you to the video. When you get a chance, look at the video and I will follow up with you tomorrow, okay? Come on. Và ví dụ như thế, tôi gửi một cái tin nhắn này là chào Moon, tôi vừa mới gửi cho bạn một cái nhóm đấy, bạn hãy xem nhé và tôi sẽ có thể là liên lạc với bạn lại vào ngày mai. Cảm ơn. And here's the best part. I know if she's ignoring me or she wants to engage with me based on the little blue. If it's still blue after 1 or 2 days, I know she really doesn't, she's either too busy or she's trying to ignore me. Yeah, và tôi có thể biết được rằng là cô ấy có quan tâm hay không bằng cách là nhìn cái nút xanh ở đây. Nếu mà nhìn thấy vài ngày sau mà vẫn nhìn thấy ở đây có màu xanh như này, đã chưa hiện là đã xem ấy, thì có nghĩa là một là cô ấy quá bận rộn, hai là cô ấy cố tình là cô lờ tôi đi. Yep. And but if she does look at it, the blue goes away and I will see her icon. I will see her little picture show up right here. Và khi mà nếu mà cô ấy xem cái tin nhắn này thì tôi sẽ nhìn thấy cái tín hiệu ở đây là chuyển sang màu hình ảnh cô ấy như này. Yep. Thanks, Moon. Okay. So I actually determine who I follow. Oh, that's my Bydzyne people. Xin lỗi. Yeah. So this is what I do. I follow up with people based on me knowing if they have actually listened to my messages or not. Và như thế này thì tôi có thể dựa vào điều này để có thể biết được rằng là cái khách hàng của tôi có thật sự là nghe cái đoạn nói của tôi hay không. So let's say Moon watches the video, likes it, and says, I'm in. I have 1 or 2 more questions, and I'm really excited. What do you do after you follow with her and she watches everything? What do you do? Me? No, I'm saying, let's say that let's say you the prospect, watch everything, you like it, you just have 1 or 2 more questions. What do you do after that, right? I will ask you how to start. Yeah, let's just say you have 1 more question. Giả sử như thế này, giả sử là bạn là khách hàng, bạn đã xem tất cả mọi thứ rồi và bạn cảm thấy rất là hứng thú, rất là quan tâm, và thì bạn sẽ làm như thế nào? So then what I do is I use Messenger and I create a group with Moon.
with uh, my sponsor or my leader, right? So Yeah. then I go like this. Let's say Vân is my leader, and I want to introduce Moon to my sponsor, which is my prospect. So then I would create a small group, and I go, "Hey Vân, I want you to meet Moon. She just watched all the videos. She likes it. She has a question. How do I get started? I just want her to meet, someone very successful in the company. Maybe you can share your story." And she's already excited. She just wants to meet someone. And I just want to introduce her that we have a very big community that support each other. Yeah. Và That's sau it. đó thì ví dụ là Moon là khách hàng của anh Toán chẳng hạn, sau khi mà Moon đã xem hết rồi, có câu hỏi, chỉ một vài câu hỏi nhỏ nữa thôi, thì việc anh Toán vừa làm đó là tạo ra một cái nhóm ở trên Facebook giữa Moon và upline của anh ý và gửi một cái tin nhắn thoại vào nhóm này. Ví dụ như là hay là tôi vừa đây là Moon và bạn ấy đã tìm hiểu, bạn ấy rất là quan tâm, thế thì tôi muốn kết nối bạn với một người rất là thành công trong công ty là bạn, và muốn bạn chia sẻ những cái câu chuyện và trao đổi thêm những cái kinh nghiệm. Đó là như vậy. Okay. So that's the whole system, okay? You don't have to do the grouping if you don't want to. You can call them. You can do a three-way call if you want. I'm not forcing you to do a group. I'm just telling you what I do because I want to recruit a lot of people really fast. Yeah. Có thể là không nhất thiết là bạn phải tạo ra một cái nhóm 3 người như vậy. Bạn có thể gọi trực tiếp hoặc là bạn có thể làm cách nào đó, nhưng mà tôi show cho các bạn cái cách mà tôi làm, bởi vì là tôi muốn tuyển dụng rất là nhiều. Okay. I'm just telling you what I've done and Vân and I in the last company that we were in 30 days, we recruited 41 people just doing exactly what I showed you in 30 days. Và trong vòng 30 ngày thì tôi đã bảo trợ 41 người chỉ bằng cái cách mà tôi vừa mới show cho các bạn này thôi. Not from a group, okay? Just direct sponsor 41 people. Và chưa tính là của cả nhóm, chỉ là chúng tôi bảo trợ trực tiếp thì đã là 41 người trong vòng 30 ngày rồi. And the best part is that we never left our house. Và cái điểm tuyệt vời nhất đó là chúng tôi chẳng bao giờ cần phải đi ra khỏi nhà cả. Yeah. And the reason why people like it is because it's duplicatable. You can copy it because when the person join, this is what they're thinking. Oh, I can do exactly what Toang or what Moon or what Vân did to me. I can add someone to a group. I can tag someone to a video. I can send them a message and say, hey, có coi cái phim chưa, or whatever you want to say, right? Did you watch the movie yet? What did you watch the video yet? Anybody can do it. So when they get in, they can copy the same thing. In their mind, they're saying, I can do it. Yeah. Và cái điều này thì nó rất là hấp dẫn đối với những người khác, bởi vì là những cái người mới khi mà họ tìm hiểu công việc kinh doanh thì họ có thể nhìn đến điều rằng là tôi có thể làm giống như là Toàn Vân, tôi có thể làm được giống như Moon, tôi có thể add người vào, tôi có thể tag người vào cái video, tôi có thể gửi cho họ một cái tin nhắn như vậy và tôi có thể làm được. Và đó là cái điều mà hấp dẫn họ và khiến họ cảm thấy tự tin hơn khi mà họ tham gia công việc này. There's three questions that when someone's looking at this information, they'll always ask you every time they look at this business. There's three questions they will ask. Và luôn luôn là có 3 câu hỏi mà họ hỏi khi họ bắt đầu công việc kinh doanh này. Number one is, can I do this? Câu hỏi thứ nhất là tôi có thể làm được không? So if you are too fancy, you're too clean, you're too polished, right? Bóng, you know, you look too nice the way you present. They're already asking themselves, I don't know if I can do this. Yeah, ví dụ như là bạn rất là chuyên nghiệp, bạn rất là trông rất là hoành tráng trong công việc, thì nhiều khi họ sẽ nghĩ rằng là tôi không làm được như thế và tôi không phù hợp. That's why some of the stupidest people, when you look at them, they're like, wow, this guy's so stupid. If he can do it, I can do it, right? Đôi khi có những người trông rất là ngốc nghếch, nhưng mà họ nhìn thấy rằng nếu mà anh chàng này làm được thì tôi nhất định cũng sẽ làm được. Yeah, if they can't spell
if they they pick their nose, and then they can't even say their name. They can't spell their name. You're like, wow, cái thằng này, if this guy can do it, I can do it. Yeah, có những người trông rất là ngốc nghếch, mình nhìn thấy rằng là đến người này họ còn làm được thì mình nhất định cũng sẽ làm được. Yep. So the second question they ask is, do I want to do it? Cái câu hỏi thứ hai họ băn khoăn trong đầu đấy là tôi có muốn làm điều đó không? Yep. And the only way they say yes, they want to do it is you have to make it look fun and you have to make it look easy. Tức là cái cách để mà có thể khiến người khác họ cảm thấy là họ muốn làm đó là bạn phải làm cho cái công việc kinh doanh này cảm giác nó vui vẻ và nó dễ dàng. Mm-hmm. And then the third thing they're going to ask is, do I want to do this to my friends and family and people I trust? Và cái câu thứ ba mà họ sẽ băn khoăn rằng là tôi có muốn làm cái điều này với bạn bè, với người thân và với những người mà tôi tin tưởng hay là không. Okay. So because I'm Vietnamese, I know our tradition. Our tradition is like we have to learn everything. We have to learn all the skills. We have to get all the training. We have to look very professional. But the problem is there's only a few people that can become professional. Only a few, less than 5% can become professional. 95% is scared. Nasa, right? 95% are scared. Nhác, right? They're chicken, right? Yes. Okay. Tôi cũng là người Việt Nam nên tôi hiểu cái văn hóa của người Việt Nam. Cái tâm lý của người Việt Nam lúc nào truyền thống đó là lúc nào cũng muốn là tham dự tất cả những cái chương trình đào tạo. Tôi muốn học hết đã, tôi phải muốn thật chuyên nghiệp rồi tôi mới bắt đầu làm cái gì đấy. Nhưng mà có một cái sự thật rằng là chỉ có 5% những người là thật sự trở thành người chuyên nghiệp được thôi. Còn 95% còn lại những người toàn là những người nhát và những giống nhát và không dám làm điều gì cả. Yeah. So the question is, how do you appeal or how do you attract the 95%? Và cái điều mà bạn cần phải quan tâm làm sao bạn có thể thu hút được 95% số người này cơ. If you can get 95% of the people to do one or two things, you have 100% things done. Nếu mà bạn có thể là thu hút 95% số người như thế này, thì chỉ cần làm 1-2 việc, 1%, 2% thôi, thì bạn cũng sẽ hoàn tất được công việc 100%. Yep. But everyone is always thinking, I need to be a good presenter. I need to be a good trainer. I need to be very skilled. I have to learn everything. Then that's why everyone's business take too long. And you have no freedom. Chán quá. You're gonna have to be the expert. Phải nói nhiều. Phải, oh man, chán quá, right? If you're the expert, you're gonna have to talk too much. And to me, I'm too lazy. Chính vì thế mà hầu hết số đông ấy, mọi người sẽ muốn rằng là tôi phải làm người thuyết trình thật là tốt, tôi phải có nhiều kỹ năng cơ, tôi phải học được hết tất cả mọi thứ thì tôi bắt đầu là công việc kinh doanh này tôi mới muốn làm. Thế nhưng mà chính vì thế đó là cái điều mà ngăn cản khiến cho người Việt Nam thường mất quá nhiều thời gian trong công việc kinh doanh, nghĩ quá nhiều và không có freedom được, không có tự do được và dẫn đến việc là chán. I have two kids. Our son is 7 and then our daughter is 10. And me, I rather go on dates with my wife and I rather actually take my kids out and watch movies. Còn tôi thì tôi có 2 đứa con, một đứa 10 tuổi, một đứa 7 tuổi. Tôi thì tôi thích là có thời gian để tôi đưa vợ tôi đi xem phim, đưa con tôi đi chơi nhiều hơn. Right. Nothing against you guys. I love you guys. I want to be at all the training. Là muốn là chống lại các bạn cả. Tôi rất là yêu quý các bạn, nhưng mà tôi chỉ muốn chia sẻ những cái điều mà tôi suy nghĩ. Yeah. So I like to spend time with you, but I don't like to spend 90% of my time with you. Tôi rất là muốn dành thời gian để làm việc cùng với các bạn, nhưng tôi không muốn dành 95% thời gian của tôi dành cho các bạn đâu. So the way how you can actually have more time, how you can have more time is you need to teach a system that manages people. Ok. Và cái điều làm sao để các bạn có nhiều thời gian hơn
Đó là các bạn có thể tạo ra một cái system giống như thế này và dạy mọi người sử dụng cái system đó. So basically, everybody in your group can add someone to a group, and everyone in your group can tag someone to a video, and everyone in your group can send a follow-up message. Anh ơi, có xem cái video chưa? Anyone can do that, okay? Và tất cả các thành viên ở trong nhóm của bạn, bất kỳ ai cũng có thể add người mới vào trong group, có thể là tag họ vào cái video, hay là có thể gửi cho họ một cái tin nhắn follow up. And because you can do that, here's it allows you to free up time to focus on other things. Chính vì cái điều đấy thì nó sẽ giúp bạn là có thời gian để có thể tập trung vào những cái việc khác quan trọng hơn. So let's say your team joins, right? Let's say you start recruiting a team and your team starts recruiting people. Now what do you do? Ví dụ như thế này, khi mà bạn bắt đầu bảo trợ và đội nhóm của bạn cũng bắt đầu bảo trợ tuyển dụng những người mới. So then what you want to do is you want to get out of Zoom. Well, basically you want to be able to meet like this and train people how to use the system on Zoom. Và các bạn cũng có thể là đào tạo mọi người bằng Zoom như thế này và hướng dẫn mọi người cách mà có thể sử dụng cái system trên Zoom. Why do you need to do the presentation live all the time when you have it recorded and you can just add them and tag them to the recorded video? It's almost like kind of stupid to do the same presentation. Yeah. Tại sao mà các bạn lại phải làm live những cái buổi chia sẻ dự án trong khi các bạn hoàn toàn có thể record lại và tag họ vào những cái video như thế, mà nếu mà làm đi làm lại một cái việc đấy tôi cảm thấy nó rất là ngu ngốc. Right? And then thanks for translating. You're really good. and then what you do is instead of it's almost like you got to think like a millionaire, right? The millionaire, they delegate their time, right? The things that millionaires do is they hire an assistant to do the things that they don't need to do every single day so they can focus on things that need them. Giống như những người triệu phú, cách mà họ suy nghĩ như thế này, đó là lý do vì sao mà họ luôn luôn có trợ lý để giúp họ làm những cái công việc mà lặp đi lặp lại hàng ngày mỗi ngày, để họ chỉ cần có thời gian để tập trung vào những cái công việc mà chỉ họ làm được thôi. So what you need to be doing is you need to be spending time with your team, because we are in the relationship business, right? Like once a month, go to a training together. Go eat, uống cà phê, right? Đi ăn, right? Để cái to mà đấu canh ăn cả ngày. Điều quan trọng mà bạn cần làm thì đó là làm những cái việc mà chỉ có để bạn làm được. Ví dụ như một tháng một lần cùng với cả đội nhóm đi uống cà phê, đi đào tạo hay là vui chơi gì đó. So let me make sure I'm clear. Every week on the Zoom, you train people on the system, and then once a month you do a big training so you can have them see the vision of the company in person, right? And then every day or every week, spend time with your team, build a relationship with them. Vì thế là các bạn dành thời gian của mình để có thể xây dựng đội nhóm với team tốt hơn và làm những việc quan trọng hơn. Okay, so right now you are in this group, Bydzyne. Câu hỏi. All right, I'm not going to read it. I don't know how to read it. Yeah. Right, and this group is going to be a recruiting tool for you and your team. Và cái nhóm này nó sẽ là một cái công cụ để có thể tuyển dụng cho bạn và đội nhóm của bạn. The only way this group is going to work is that everyone has to add people and then tag them to the videos. Và cái nhóm này chỉ hoạt động khi mà tất cả mọi người là add mọi người khác vào trong nhóm và tag họ vào các cái video liên tục. If there's only one person adding and then tagging, it looks really not good. It looks kind of chán, boring. Nếu mà chỉ có một người hay là vài người mà làm cái việc tag hoặc là add đấy thì nó rất là chán ấy. Nên là cần cái sự đồng lòng của tất cả mọi người.
So everyone has to work together like a team. Everyone. Vì And thế then if bất kỳ ai trong đội nhóm cũng cần phải làm việc chặt chẽ với nhau như là một đội nhóm. And if everyone's adding and then they're tagging, then you create momentum in the Facebook group. Và khi mà tất cả mọi người cùng với nhau là add thành viên vào trong nhóm, tag họ vào các cái video thì nó sẽ bắt đầu tạo ra cái momentum, tạo ra cái đà. So there's a couple of videos that you're going to need in this group. Và sẽ có một vài những cái video mà bạn sẽ cần ở trong cái nhóm như thế này. Number one, you need a compensation plan video. Thứ nhất là bạn cần một cái video về sơ đồ trả thưởng. The second video you need a product video. Cái loại thứ hai đó là các cái video về sản phẩm. The third video you need is what is Bydzyne, like the concept. You need a video that explains what Bydzyne is all about. Thứ ba đó là video về là Bydzyne là cái gì. You also need a video that introduces all the owners. Bạn cũng cần một cái video để giới thiệu về những người owner. And then you need a post that answers all the frequently asked questions. Bạn cần có một cái post là trả lời những cái câu hỏi thường gặp. Okay? If you just have that in the group, that's more than enough to build a very successful business. Cơ bản là cần những cái video như vậy thì bạn đã có thể tạo nên một cái nhóm rất là thành công rồi. So the more leaders' faces that are in the group, the better. Và càng có nhiều người xuất hiện trong các cái video hay là trên nhóm thì lại càng tốt hơn nữa. Right? So that way they feel like it's a community versus one person controlling everything. Vì thế là họ có thể mọi người có thể cảm thấy rằng là đây là một cái cộng đồng thật sự hơn là một người kiểm soát tất cả mọi thứ. Okay, so that's pretty much what the ATM system is. Now, some of you don't really use Facebook, and that's okay. You can still, the company is going to come out with an app, and in the app, you can still send videos out, and that works too, right? But the key is to be very, very busy. Yeah. Có thể một vài người trong số các bạn đây, các bạn chưa quen việc sử dụng Facebook, nhưng mà không sao. The company will have an app. Yeah, they will have a mobile app where you can send videos out, or you can use your YouTube videos and you can gửi cái link cho họ. You know, you can do that too. Sau này thì công ty sẽ chuẩn bị có những cái app để giúp các bạn là gửi các cái video đi. Thế nhưng mà bạn cũng sẽ rất là bận rộn với điều đó. Cái cách này thì nó đơn giản hơn rất là nhiều. Yep. So I know that if you're not used to a system, it's okay. Practice it. This is what I've learned on Facebook. 1 billion people a day check Facebook once a day. Yeah. Và một cái điều mà tôi biết về Facebook đấy là 1 tỷ người họ check Facebook mỗi ngày. Yep. And I just know that if you use social media the right way, you can build a lot faster. Và tôi biết rằng là nếu mà các bạn có thể tận dụng cái công cụ về mạng xã hội một cách đúng cách thì các bạn có thể xây dựng công việc kinh doanh của mình nhanh hơn rất là nhiều. And I know that in the United States, the culture is different than Vietnam. I understand. Tôi hiểu một điều rằng là cái văn hóa ở tại Mỹ thì khác với văn hóa ở tại Việt Nam. And in Vietnam, everyone likes to meet in person. Và ở Việt Nam thì mọi người thích gặp trực tiếp hơn. But because we currently don't have the license yet, I recommend to limit the amount of times you talk about business in person and use more digital. Yeah. Và bởi vì là hiện tại thì ở Việt Nam chưa có giấy phép nên là tôi cũng muốn là đề nghị là để tốt hơn cho các bạn thì các bạn hãy thay vì là gặp mọi người trực tiếp thì các bạn nên là chuyển nó thành số hóa và làm online. You can build to as many people as you want like this and you're not going to get in trouble. Và bạn có thể là tạo nên những cái nhóm rất là nhiều người giống như thế này và bạn sẽ không bị gặp rắc rối đâu. And in 90 days to maximum 6 tháng, 6 months,
then we will probably have the license. And then on the day when we open up, you'll be surprised. There will be like 5,000, 6,000 people already brand ambassador already because you work hard every single day, add, tag, message, recruit, and then you just bring them to the meeting. Và tối đa thì không quá 6 tháng nữa ở tại Việt Nam chúng ta sẽ có giấy phép. Chính vì vậy mà khi mà cái ngày mà Việt Nam có giấy phép thì các bạn bắt đầu open thật sự ra thì các bạn sẽ có 5.000, 6.000 người gặp trực tiếp rồi. Thì lúc đấy thì nó sẽ là một cái sự đáng ngạc nhiên khi mà bạn hiện giờ bạn hàng ngày bạn làm việc online. So the only thing I can tell you is Vân and myself have been doing network marketing for a long time, and the only thing that ever makes sense to us is mathematics. Và tôi và Vân thì chúng tôi đã làm network marketing một thời gian khá là dài rồi, và cái điều rất là ý nghĩa và quan trọng đối với chúng tôi đó chính là môn toán. Our mentor taught us this a long time ago. He said, all you have to do is make sure that 2 people a day, you approach 2 people a day and invite them to look at some information, just 2 a day. Và một trong những người thầy của tôi thì nói rằng là việc của bạn cần làm thì đó là tiếp cận 2 người một ngày, chỉ cần là đều đặn 2 người một ngày, gửi thông tin cho họ. And I remember I told him, I said, how can talking to 2 people a day, how am I going to be rich if I talk to 2 people a day? I question him. That's not possible. Và tôi rất là băn khoăn và tôi rất là trăn trở ở trong tôi đặt câu hỏi chính bản thân mình là nếu chỉ 2 người một ngày thì làm sao mà tôi có thể thành công được? And he told me that if you take Saturday and Sunday off, 2 people that you invite to look at the information a day, 5 days a week, is 10 people a week, 40 people a month, 480 people a year. Và người thầy của tôi nói rằng là nếu mà trừ thứ Bảy và Chủ nhật bạn không làm việc ra, bạn có 5 ngày một tuần, thì mỗi ngày 2 người là 10 ngày một tuần, nhân một tháng là 40 người và 480 người một năm. And then he said that if you did it so simple and they said, I can do it, I want to do it, and I want to do it to my friends, family, and neighbors, then you find 5 people that want to do it with you. If you find 5 people that do 2 a day, that's 10 a day, 50 a week, 200 people a month. Yeah. Và nếu mà bạn cùng với cả 5 người đồng đội của bạn làm những điều tương tự, 2 người một ngày, 10 người một tuần, 50 người một tháng, 50 người một tuần, 200 người một tháng. That's 2,400 people looking at the information a year. Thì nó sẽ tương ứng với cả 2.400 người sẽ được nhận thông tin một năm. And if only 10% convert to brand ambassador, that's 240 người một năm. Nếu mà chỉ cần là 10 người chuyển thành brand ambassador, tức là mua gói thì nó cũng là 240 người một năm rồi. Yep. So that's a 10% conversion. Right? Đấy là cái tỷ lệ chuyển đổi chỉ có 10% đấy. Nếu mà tỷ lệ chuyển đổi là 10%. So it's not about how good you are at sales and convincing people. It's about you making a commitment to follow a system and then bringing 5 people, 10 people to follow a system. And you do it for một thời gian, right? You do it for 2 years, 3 years, 5 years until it compound. That's how this whole business works. Vì thế điều quan trọng ở đây nó không nằm ở chỗ là bạn có thuyết trình giỏi hay không, bạn có kỹ năng tuyệt vời như thế nào, mà đó là cái sự cam kết, cái nỗ lực của bạn như thế nào, và bạn cùng với 5 đến 10 người cộng sự của mình làm những điều tương tự trong một cái thời gian đủ lâu, thì nó sẽ đến lúc nó tạo ra một cái gì lãi suất kép, nó giống như một cái kết quả kép nhân lên cấp số lý thường. Okay, so I don't have much else to say. I want to keep a few minutes available if anyone has any questions, but I really hope this really helped a lot of people, and I hope you practice it. And yeah, if anyone has any question, let me know. Đấy là những điều mà tôi muốn chia sẻ, và tôi có một vài phút nữa
Thì các bạn có câu hỏi nào muốn chia sẻ không? Mà tôi hy vọng là các bạn có thể sử dụng những cái kiến thức này, có thể áp dụng để các bạn có thể làm tốt nhấtในcông việc kinh doanh của mình. Các bạn có câu hỏi nào hay không? Nếu có thì có thể giơ tay lên. Hello, chào anh. Vâng, chào Big gặp lại. No. Rất là vui khi mà hôm nay chúng ta lại được gặp nhau. Vâng. Yeah. Bây giờ chúng ta có thể chuyển sang chương trình nói tiếng Việt được không ạ? I'm very glad to see you. Can you speak Vietnamese now? Yeah. Nói chút xíu, nói 20% nói được. Okay. 20%. Chúng ta đã giao lưu từ sáng và học hỏi từ anh rất là nhiều điều rồi, và bây giờ thì những người Việt Nam xin phép là sẽ chỉ cho anh một chút về tiếng Việt được không ạ? Hope that you understand. Only 20% nói họ biết chút 20%. Anh ấy nói, yeah, he said that he learned from you a lot from this morning, so now hope that can speak Vietnamese with you. Ok, phải cần tiếp nói chuyện tiếng Việt. Yeah. Cho không hiểu Moon sẽ dịch ra. Thực sự là đây là trong công việc thì lần đầu tiên mà Trung làm ngành network mà lại có một người Việt Nam ở một cái vị trí cao như vậy trong một cái tập đoàn, và Trung cảm thấy rất happy về điều đó. Yeah, it's the first time that he working in a network marketing that have a Vietnamese that in the top rank of the company like that, and he very happy and proud about that. Rất là cảm ơn nhiều. Trước khi mà sang Thái Lan thì là Trung đã được nghe nói về anh và chị Vân. Yeah. Thế nhưng mà khi mà sang Thái Lan được tiếp xúc trực tiếp thì thực sự là cái cảm giác là nó cực kỳ là tuyệt vời, bởi vì anh chị cực kỳ là thân thiện, cũng như là có một cái tinh thần cho đi, cái mà tất cả mọi người sang Thái Lan đều cảm nhận được cái điều đó rất là rõ ràng và cảm thấy hạnh phúc về điều đó. Yeah. Hiểu 30%. Có một cái câu nói rất là nổi tiếng mà Moon cười mãi, đó là Trung nói tiếng Anh và hiểu tiếng Anh như anh Toàn nói tiếng Việt và hiểu tiếng Việt. Yeah. Nó cũng hiểu cũng. Yeah. They say that I told Chung that his ability to speak and understand English is same like your ability to understand Vietnamese. Yeah. Anh mấy bữa nay đang học tiếng Anh, phải không? Yes. Yeah. Tại vì Moon đang làm training, training học tập hả? How do you say it? Training đào tạo. Yeah. So yeah, you're doing training, right? Yeah. Nói tiếng Anh. Yeah. Very good. Dạ. Và hy vọng là lần sau được gặp anh thì chúng ta có thể hiểu nhau hơn, chứ không phải là đều biết 2 từ tiếng mà không hiểu nhau như này. Anh không có sao, có Google mà, Google sẽ giúp nhau. Trung có một cái mong muốn đề xuất với cả anh chị. Yeah. I have I want to suggest with you. Yeah. Là nếu mà có thể sắp xếp được thì rất là muốn là anh chị có thể đào tạo cho team Việt Nam, team của hàng Moon, một tuần một buổi vào cái giờ nào mà anh chị có thể sắp xếp được. Yeah, so if it's possible that can you arrange that can have a training for Vietnam team one time per week, anytime that you can arrange that we want to have a training with you. Không có chi, no problem. Không có sao hết. Vâng, và Trung chỉ cần duy nhất một đề xuất đấy thôi, và rất là vui và khi mà anh nói như vậy. Vậy thì chắc là Trung với Moon sẽ làm việc với anh nhiều hơn để có thể chúng ta sẽ ra được một cái lịch cố định, giúp cho cái đội nhóm Việt Nam có thể hiểu rõ hơn và làm tốt hơn khi mà kết hợp với tập đoàn Bydzyne. Yeah. Hope that can work with you more, and we will lead the team that can
get more successful and better result with Bydzyne? Trong trong cái công ty á, nếu mình nghe rất là nhiều, mình nói chuyện chung nhau rất là nhiều á, giờ mình cũng how do you say successful, right? Yeah. Thành công. Yeah. So that's pretty much the key, is like the more we hear the same thing and we just talk to each other, we see each other, then we create a culture, we create a family, and that's ultimately the best training. Và khi mà chúng ta trao đổi, nói chuyện với nhau càng nhiều thì chúng ta tạo ra những mối quan hệ và giống như một gia đình, và điều đó là những cái đào tạo tốt nhất có thể. Yeah. Yes. Thì lời cuối mà Trung muốn nói trong cái buổi ngày hôm nay đấy là thực sự là trân trọng và biết ơn những cái gì mà anh đã dành cho đội nhóm Việt Nam. Cảm ơn anh rất là nhiều. Appreciate and grateful that what you spend time for us, and thank a lot. Oh yeah, không có chi. Toàn muốn nói giờ Moon giờ Toàn giờ rất là happy, tại vì Moon giờ người leader, nhờ có một cái team rất là to. Yeah, cái team rất là to, muốn giúp everyone. Yes. Okay. So very lucky. Rất là hên. Là nói về trái tim đấy ạ. Yes, thank you. Yeah, không có trong chi. bên ngoài tim. Không nói về teamwork hay là trái tim. Trái tim rất là to. Cái trái tim rất là to. Trái tim to. Yeah. Yep. Đầu. Ok mọi người. Nếu mày nó dài thì chết ok, bây giờ chúng ta hãy tranh thủ xem là ai có câu hỏi gì chúng ta có thể hỏi, đúng không ạ? Chúng ta có thể giao lưu một chút với cả upline của chúng ta. I have a question that that group is like it's public group or a secret group? Okay, the group needs to be a private group. Private group. Yeah, the group of private. Lý do, it's you want them to be able to search it, but they can't join it unless they are invited. Because you want them to feel like, what? Tại sao không có vô được, right? Like they want to get in, but they feel like they want to get in, right? So, and if you are a good promoter, if you can explain to everyone, if you're a very good promoter, you have to make the group like it is so special. Muốn giống như cái nightclub á, you know nightclub, right? Yeah. Tại sao cái nightclub á có nhiều người đứng on the line, right? Yeah. They stand in line like crazy, like a long line. Then ở trong có nhiều người đang nhảy, right? In the club, they're dancing, right? But they're willing to pay a lot of money just to go cut the line, right? So yeah. You want to be able to promote the same way that this is a private group. Only I can invite you to the group so that you can see the community. You have to make the prospect feel that way. Yeah, okay. Moon vừa hỏi cái lý do, hỏi anh Toàn là cái nhóm này thì nên để là nhóm kín hay là nhóm công khai. Thì anh Toàn anh nói rằng là cái này thì bắt buộc phải là nhóm công khai, tức là người ta có thể search được cái nhóm chứ không thể nào mà tự tiện tham gia được. Họ cần phải tạo ra một cái cảm giác đặc biệt về cái nhóm này, và cái group này nó rất là đặc biệt, cần phải có người khác mời vào thì họ mới tham dự cái nhóm này. Anh ấy lấy ví dụ giống như là cái câu lạc bộ ấy, vì sao mà có những cái hàng xếp hàng rất là dài và có nhiều người họ sẵn sàng là trả rất là nhiều tiền chỉ để vào cái night club đó. Và nếu mà các bạn promote tốt thì bạn sẽ tạo ra cái nhóm nó rất đặc biệt và cần phải để vào nhóm kín. Yes. Vâng, thế thì có thể mọi người có thể đặt câu hỏi đi ạ, hoặc là mọi người có thể giao lưu với cả anh chị một chút ạ. Mời chị Hà. Chị đang cười rất tươi đấy ạ. Chị có thể bật mic lên rồi giao lưu đúng không ạ?
Thì chỉ thấy là rất là ngưỡng mộ bạn Toàn. Và từ nãy đến giờ là rất là cảm ơn bạn cũng đã cho các cái team Việt Nam rất nhiều cái kinh nghiệm và kiến thức. Và cũng như ý kiến của Trung là muốn Toàn là mỗi tuần dành một khoảng thời gian quý báu của mình để cho teamwork Việt Nam, nhưng đây cũng là cái cơ hội để Toàn học được tiếng Việt nhiều hơn. Yes. Yeah. Yeah. Toàn em rất là hiểu. Ok, không, dạ không có sao. Yeah. And Moon, if I have to say something, I just want to give respect to everyone. Yes. Tại vì bây giờ it's like right now I have so much respect for everyone because the company is not open in Vietnam. They don't have the permit or the license. And Toàn biết, in Vietnam, if you do the wrong thing, you could go to jail, you know? Yeah. So I have so much respect for everyone that everyone has belief, they have passion, and they are a pioneer, right? They see something and then they grab a hold of it. And it's not easy because a lot of people are, most of the time, most people, they're not willing to jump in the very beginning. So I just, to have this many people jump onto a train to learn and see this many people go to Thailand, it just proved that people really want to be part of something very big than themselves, you know? And I just want to say this shows a lot of who they are, their character, and I want to respect them for that. Yeah. Điều tôi muốn nói là nếu mà có điều cuối cùng tôi phải nói thì đó là tôi thật sự rất là tôn trọng và ngưỡng mộ các bạn. Bởi vì tôi biết rằng là ở Việt Nam hiện tại là chưa có giấy phép. Và tôi cũng biết là văn hóa Việt Nam nó cũng rất là khác Mỹ. Nếu mà các bạn làm một cái điều gì đó khác thì rất là sẽ có thể là bị đi tù chẳng hạn. Thế nhưng mà tôi biết rằng là các bạn đều là những người mà có những cái niềm tin rất là lớn, có cái niềm đam mê và là những người tiên phong. Hầu hết thì mọi người thì không phải là những cái người tiên phong hay là sẵn sàng là những cái người đi đầu như thế này, nhưng mà khi mà tôi nhìn thấy tinh thần của các bạn, tôi nhìn thấy cái sự nhiệt huyết của các bạn ở bên Thái Lan khiến cho tôi ngưỡng mộ các bạn rất là nhiều. Và đó là những cái điều mà tôi nhìn thấy, và đó là tôi nhìn thấy có những cái kết quả lớn trong tương lai, lớn nhưng không điều đó lớn hơn các bạn. Cảm ơn Moon. Vậy I want to just let everyone know that if you don't know that Moon, Mr. Nat, mấy người chủ, that what they're doing is they're working very hard to get the permits, so that way you feel very comfortable that this is the number one priority. Thứ hai, they have brought Anh Mẫn, you know, so Anh Mẫn is the lead consultant, which many of you have met already. So he's in charge and responsible to make it a priority to make sure that the permits go through faster. Và tôi muốn các bạn hiểu được rằng là những cái người chủ công ty ấy, thì hiện tại thì họ đang làm việc rất là chăm chỉ, và cái việc mà cái giấy phép ở tại Việt Nam để cho các bạn thì đây là cái ưu tiên hàng đầu đối với họ hiện nay, và họ đang làm rất là nhiều cách làm rất là để có thể là có được cái giấy phép để hỗ trợ cái công việc kinh doanh của các bạn tốt nhất. Họ cũng thuê anh Mạnh là một cái cố vấn cho công ty về cái vấn đề pháp lý cũng như là các cái thủ tục hành chính ở tại Việt Nam cho các bạn. Yeah, and so what I recommend doing is that if you are enrolling customers or brand ambassador, is you work together with Moon, and you probably may or may not know there's a strategy, but right now, well, what we recommend is, of course, not to ship anything into Vietnam, but best thing to do right now is to work with Moon and finding a way around it for now. And in terms of the commission, I know some of you probably asked about how they pay commission. So right now, the company is working with a commission company, a company that pay commission out called iPayout. So they're going to see if iPayout can currently pay into Vietnam. And if they cannot pay into Vietnam right now, they will do a direct wire of commission into your individual account. Okay, so this is what was told to me
yesterday? Cái thông tin mà tôi nhận được ngày hôm qua thì đó là về hàng hóa thì công ty cũng đang tìm cách để vận chuyển, nhưng mà các bạn có thể là các bạn có thể là tìm cái cách trong một thời gian rất là ngắn. Thứ hai là về cái hoa hồng thì công ty trả hoa hồng qua IVR. Theo tôi được biết thì IVR thì có thể chuyển về Việt Nam, nhưng trong trường hợp mà nếu mà nó không thể chuyển được về Việt Nam cái hoa hồng các bạn nhận ấy, thì công ty sẵn sàng là làm cái thủ tục để có thể chuyển thẳng vào cái ngân hàng của chính các bạn. Okay. Ngân hàng. So I also want you to know that it is also priority just to get concrete answers for you as well. Just know that all of us, doesn't matter where you live, we're all in the beginning, meaning you just have to be patient and you have to know that there's going to be a lot of bumps in the road, and just know that we're all in it together. Okay? Và tôi biết rằng là dù là chúng ta đang sống ở đâu thì tôi cũng muốn các bạn biết được rằng là chúng ta đều là đang bắt đầu, và các bạn hiểu một điều rằng là sẽ có những cái thử thách, sẽ có những cái chông gai, nhưng mà chỉ cần là chúng ta đoàn kết cùng với nhau thì có thể vượt qua mọi điều khó khăn. Yeah, so this is the reason why we're all here, right? Is because if everything was perfect and everything was smooth, there wouldn't be an opportunity. So because everything is bumpy, nothing is set up yet, that means that you, regardless if you bought a founder's pack or not, you're a founder. Okay? So when you are in the beginning and you're working hard, you will be rewarded like a founder because you are going through the challenges together with us. Yeah. Mà chúng ta hiểu một cái khái niệm rất là đơn thuần, rất là bình thường, rằng là nếu mà mọi thứ đều suôn sẻ, mọi thứ đều trôi chảy thì nó không phải là cơ hội của chúng ta. Khi mà mọi thứ nó phải khó khăn, chông gai, thử thách và chúng ta cùng nhau vượt qua những cái điều đó, và cuối cùng thì chúng ta sẽ được nhận những cái phần thưởng xứng đáng cho cái sự nỗ lực của bản thân mình, luôn luôn là như vậy. Okay, so Moon, I think that's pretty much it. I know we went for like an hour and a half. Yeah, thank you. Yeah. So it's very good training today, and thank a lot. And this afternoon I will meet up everybody this afternoon and to start the Facebook group that is training today. Thank you. Okay, good. And then we will discuss between me and you and Văn. We'll figure out a time that we can set up a training, okay, for Vietnam. Thank you a lot. Yes, thank you so much. Cảm ơn chị. Xin, how do you say bye? Xin chào, right? Xin đi. Tạm biệt. Bye bye. Okay, bye. Cảm ơn anh rất là nhiều. Xin cảm ơn. Rất là cảm ơn. Okay, bye bye nha. Bye bye. Bye. Thật là tuyệt vời. Anh chị em. Cho mình lại một xíu nhỉ. Nghe mà mình bị đơ, chả động chạm gì, chả nhìn thấy gì. Nhưng mà của con Hà không tắt được mic của con Hà luôn. Tắt được cái gì cả, không động tự nhiên nó đơ này. Chiều nay chúng ta sẽ tổ chức buổi họp ở đâu nhỉ, Áp nhỉ? Em thông báo địa chỉ rồi, B59 Coffee, cạnh là Truyền viên Quốc gia ấy, 370 Thái Hà. Chị Hà định nói gì ạ? Không ạ? Chị có ý kiến gì chỉ đạo những cái chỉ đạo đấy? Không, ai dám chỉ đạo lãnh đạo. Em thì em nghĩ rằng là cái buổi hôm nay thì nó rất là tuyệt vời, bởi vì cái cách làm bọn em đang tìm cái cách làm online nó cho nó phù hợp, thì đây là cái cách mà người ta làm thành công rồi, và đây sẽ là một trong những cách chúng ta triển khai, chỉ cần ứng dụng thôi. Video có sẵn rồi, tất cả mọi thứ đều có sẵn rồi, chúng ta chỉ việc làm mỗi việc là tắc khách hàng vào giống như chúng ta đang nghĩ. Hôm nay anh chỉ rất là chi tiết rồi, thì nó sẽ là một cái cách tốt nhất để làm trong đoạn này. Đấy là cái điều đấy em cảm thấy rất happy. Vậy thì chiều nay chúng ta sẽ họp offline, và chúng ta sẽ triển khai luôn trong cái buổi ngày hôm nay tất cả những cái điều mà chúng ta học được sáng nay, đúng không ạ? Vâng. Thế thì chắc là cũng đến giờ cơm trưa rồi. Vâng, chúc tất cả mọi người ngon miệng, và chúng ta sẽ gặp nhau vào chiều nay nhé. Vâng. Chào tất cả anh chị. Vâng, chào chị Hà nhé, chào mọi người.